Chào các bạn, lại là Harry Hùng đây. Hôm nay thì Hùng muốn chia sẻ cho các bạn một cái ví dụ về thực tế về một cái mô hình đầu tư bất động sản dòng tiền, mà đây là cái mô hình mà Hùng thường xuyên chia sẻ, thường xuyên tư vấn với các anh chị nhà đầu tư đó về đầu tư. Và đặc biệt hôm nay Hùng lấy một cái ví dụ tại thị trường Đà Nẵng nha. Ok, thì ví dụ nếu mà các anh chị đang có một cái lô đất, đây ví dụ đây là một cái lô đất của anh chị với chiều dài là ngang là 5 m đó, và dài là 20 m đấy, 20 m đó. Đây là thì bình thường ở Đà Nẵng á, thường thì bất động sản nó có diện tích như vậy rất là nhiều, 5 x 20 là 100 m². Và ví dụ cái con đường trước mình á, trước nhà mình là đường 7,5 m, lề 4 m. Thường thì đối với bất động sản Đà Nẵng thường thì đường mà 5,5 m là lề 3 m, đường mà 3,75 m thì lề 1 m, còn đường 7,5 m lề 4 m, đường 10,5 m thì lề 5 m, và đường 15 m thì lề 6 tới 10 m. Đó thì đó là một cái quy chuẩn tại khi mà mình đầu tư bất động sản tại Đà Nẵng, thì các anh chị có thể nắm thêm thông tin. Thì thường thì là bất động sản của mình á, hắn sẽ mặt tiền của mình đây, cái này là cái lề của mình là 4 m, và đây là cái đường này là 7,5 m đó. Ok ha. Thì bình thường á, ở Đà Nẵng tất cả các bất động sản hầu như là hắn sẽ có một cái lối thoát hiểm phía sau là đâu đó khoảng 1,5 m. Đó là ở đây là một cái lối thoát hiểm đó, là phía sau khoảng 1,5 m. Ok, thì đối với một cái bất động sản như vậy, ví dụ giá của nó thị trường khoảng 3 tỷ, thì mình đầu tư cái mô hình bất động sản gì để mà mang lại lợi nhuận cao nhất. Thì với một cái ngân sách vừa phải, thì hôm nay Hùng sẽ chia sẻ một cái thực tế mà Hùng đã xây cái bất động sản của mình tương tự như vậy, cũng với y cái mức giá này, và hắn cho ra mình một cái nguồn thu rất là tốt. Và hôm nay ví dụ thực tế này là Hùng sẽ lấy ví dụ thực tế trên cái thị trường hiện tại vào cuối năm 2021 này, và giá thuê tính cho cuối năm 2021. Ok, thì đầu tiên mình ví dụ đây là một cái bất động sản mình sẽ xây lên 4 tầng, một tầng thì thường là quy định ở xây dựng tại thành phố Đà Nẵng là cái này là cái tầng 1 mình phải lùi vô 1,2 m. Vâng, và 4 tầng thì mỗi tầng diện tích xây dựng đâu đó là khoảng 100 m², full đất mình sẽ hết đất luôn 100 m². Tầng 1 thì đâu đó nó chỉ có 80 m², và tầng tâm thì 20 m² nữa, thì tổng khoảng 400 m². Thì đối với 400 m² diện tích xây dựng thì Hùng dự kiến một cái giá mà mình xây dựng hoàn thiện bây giờ có thể là đâu đó 7 triệu tới 8 triệu tùy vào cái chất lượng công trình, hoặc là 9 triệu nhiều cao cấp hơn. Nhưng mà cái mô hình mà Hùng đang tư vấn đây là một cái loại căn hộ full nội thất cho thuê, nghĩa là tiêu chuẩn thì giống như căn hộ, nhưng mà mình đầu tư thì thật ra là mình biết tiết kiệm nhiều chi phí, thì giá đầu tư cũng như giá nhà trọ thôi. Thì Hùng đang tính với cái mức giá là 7 triệu một m². Thì 7 triệu một m² mà mình nhân cho 400 m² như vậy này, 7 triệu nhân cho 400 thì đâu đó ra cái vốn đầu tư của mình khoảng 2,8 tỷ, và cái giá đất đâu đó khoảng 3 tỷ. Giá đất khoảng 3 tỷ thì tổng vốn đầu tư của mình sẽ là 5,8 tỷ. Đó. Thì trong 2,8 tỷ này mình xây trong này có cái gì? 2,8 tỷ này, tầng 1 mình sẽ có một cái mặt bằng kinh doanh là cái phía mặt tiền mình, mặt bằng kinh doanh kết hợp với để ở, và mình có một cái lối đi vào phía sau. Đây là một cái chỗ để xe cho tất cả cư dân ở đây. Tầng 2, tầng 3, tầng 4 thì mình sẽ làm mỗi tầng 4 căn hộ. 4 căn hộ này có thể là căn hộ có gác lửng hoặc không gác lửng. Thì mỗi căn hộ đâu đó diện tích khoảng 18 m² là ok. Nếu mà có cộng thêm gác lửng nữa thì diện tích sử dụng đâu đó nó khoảng được 25 tới 30 m². Và có những căn hộ có thể là diện tích 20 tới 22 m². Thì thường thì tại sao Hùng lại chia căn hộ ra diện tích nhỏ như vậy? Tại vì nhỏ thì mình đối tượng khách hàng bây giờ này thì họ thích cái phân khúc giá thấp, nhưng mà họ lại muốn ở một cái nhìn vô thì sang trọng, thì mình chia căn hộ nhỏ, nhìn vô thì sang trọng, nhưng mà ví dụ như là giá thì thấp, số lượng căn hộ thì nhiều, mình dễ khai thác hơn. Thì 3 tầng, mỗi tầng 4 x 3 là 12 căn hộ, với một căn hộ, một cái mặt bằng kinh doanh vừa ở dưới tầng 1, thành tổng là mình sẽ có 13 căn hộ, 13 cái đơn vị khai thác. Thì mỗi căn hộ giá trung bình mà cho thuê hiện tại, ví dụ một cái căn hộ full nội thất hiện tại là đâu đó 3 triệu, thì 12 căn hộ là 36 triệu, cộng với cái mặt bằng vừa ở vừa kinh doanh ở tầng 1 thì khoảng 4 triệu nữa, thì tổng doanh thu mà một tháng mình mang về đâu đó là khoảng 40 triệu. Đây, 40 triệu cho 4 cái này là doanh thu này, doanh thu bằng 40 triệu. Thì mình trừ cho chi phí vận hành operation fee là đâu đó khoảng 20%. Đó, khoảng 20% thì mình sẽ thu về 32 triệu một tháng. Mình thu về 32 triệu một tháng. Vâng, thì đối với 32 triệu một tháng thì mấy bạn có thể tính là dự kiến một năm đâu đó là mình có khoảng 380 triệu, và cái vốn đầu tư mình bỏ ra khoảng 5,8 tỷ, thì tính ra cái return on investment đâu đó khoảng 6,5%. Nó tương đương với lại cái lãi suất ngân hàng, hoặc là cao hơn một tí, tại vì lãi suất ngân hàng bây giờ đâu đó khoảng 6 tới 6,5%. Đó, thì cái này cũng được cái lợi thế là mình sẽ có một cái dòng tiền rất là ổn định,
và đây thực sự là sẽ là thu nhập thụ động của các anh chị nào mà mong muốn mình đạt được tự do tài chính. Và cái thứ hai nữa là cái bất động sản này nó sẽ có tiềm năng tăng giá trong thị trường. Tại vì những cái bất động sản nào mà hắn đã có thể khai thác được nhiều người vào ở thì bất động sản nó dễ dàng tăng giá hơn. Còn ví dụ như một cái địa điểm, một cái nơi nào đó mà nhiều người tới thì được tự nhiên hoặc là dân đông thì tự nhiên cái khu vực đó sẽ tăng giá. Một cái bất động sản, một cái nhà diện tích 100 mét vuông thôi nhưng mà trong đó có 20 tới 30 người ở thì tự nhiên cái giá đất, cái khu vực của đó cũng sẽ tăng giá. Vì hiện tại mình đang khai thác rất là tốt mô hình cái công trình xây dựng trên đất này. Đó thì đó là một cái ví dụ rất là thực tế, Hùng tư vấn rất là nhiều anh chị nhà đầu tư tư vấn theo mô hình này. Và nếu sắp đến Hùng sẽ chia sẻ thêm một số video có những cái mô hình mình có thể là xây 7 tầng, mô hình xây bất động sản 10 tầng, có thể là tòa nhà văn phòng, đó là những cái mô hình nhà trọ cao cấp cho thuê, hoặc là một số mô hình homestay mà dựa theo những cái trải nghiệm thực tế của Hùng. Thì hy vọng mọi người thấy video này hữu ích. Nếu các bạn thấy những video này hữu ích thì có thể comment, like, share giúp Hùng và ủng hộ Hùng. Hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Ok.